Five minutes later. Không biết anh em sao chứ làm văn phòng mà như ngồi ở công trường vì máy nóng với lag, nên là nay tôi quyết định là build cái PC mới làm việc cho nó bánh trôi. Về linh kiện thì mình chọn con main B760, CPU Intel Core i5 13600K kết hợp cùng GPU RTX 4060 Ti cũ để tối ưu hiệu năng dựa trên giá thành. RAM mình dùng 2 thanh 8 DDR4 bớt 3200, tản nhiệt khí LED RGB đến từ nhà Jungle Leopard. Để nuôi con case này thì mình dùng thêm nguồn 550W SSD 512GB. Lên không nổi. Với thông số như vậy thì anh em đã thấy mê chưa? Bác đi test nhá. GTA 5 Ultra Setting có bật khử răng cưa, FPS trung bình khoảng 170, mượt vãi. Cyberpunk 2077 Ultra Setting trung bình 100 FPS, Elden Ring 1080p Maximum trung bình 60 FPS, bạn sẽ không còn cảm thấy giật lag khi đánh boss. God of War Ultra Setting trung bình 79 FPS, giúp bạn trải nghiệm game một cách mượt mà nhất. Anh em nghĩ tôi đã phải bỏ bao nhiêu lúa để build được chiếc PC này thì hãy để lại comment phía bên dưới nhá.